Xin một chiếc like và subscribe. Tết này thì vẫn giống Tết xưa, bia chưa dám uống, rượu chưa dám dùng. Thôi, thôi ông đừng có bốc phét. Ông uống rượu như Tây Ma ấy. Ông đi thế, đám cưới nào mời ông? À ừ nhở, nói đến đám cưới mới nhớ. Thế năm nay ông có dẫn ghệ về ra mắt bố mẹ đúng không? Có chứ, ngoài ra tôi còn dẫn anh em trong câu lạc bộ FU Chí Quang về đấy. Thế hả, cả anh em trong câu lạc bộ FU Sở Chí Quang nữa? Có chứ. Thế cho tôi đi với, đi anh em đi. Tràn ngập bao tiếng ca, xuân năm nay đã đến rồi em ơi. Người buồn bên đâu, tạm biệt năm cũ ta, xuân luôn vui về khắp bên hội nhà. Xuân năm nay đến, bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình người nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua xuân, cùng ra sân đón xuân đi vào một năm mới vui bình an. Để
Mọi người ơi, mọi người có cảm thấy xịn